Cùng chạy thử máy cắt lát rau củ quả XL75 với khoai lang nhé. Chỉ cần đưa nguyên liệu vào khoang cắt, máy sẽ tự động xử lý liên tục, cho ra những lát khoai lang đồng đều, đẹp mắt và hạn chế tình trạng bị dập nát. Với thiết kế chuyên dụng cho ngành chế biến thực phẩm, XL75 phù hợp để cắt lát khoai lang, khoai tây, cà rốt, củ quả, phục vụ làm khoai sấy, khoai chiên hoặc sơ chế số lượng lớn. Máy vận hành ổn định, tốc độ cắt nhanh, giúp doanh nghiệp tiết kiệm thời gian và giảm chi phí nhân công. Nếu bạn đang tìm kiếm máy cắt lát khoai lang công nghiệp, máy thái lát rau củ đa năng, hãy liên hệ ngay MC Brother để được tư vấn mẫu máy phù hợp nhất.